Biến căng rồi cả nhà ơi. Nghe tin bà Nguyễn Phương Hằng đã viết đơn khởi kiện những bạn nào mà lên trên mạng chửi chị Hằng đấy nhá. Mọi người chuẩn bị tinh thần đi, lên cơ quan cảnh sát điều tra mà uống nước chè. Ôi trời đất ơi, sợ quá. Tôi nói cho các bạn biết thế này, không ai đi rảnh mà đi chửi chị Hằng cả. Ông bà cổ nhân ngày xưa nói rồi, gieo gió thì gặp bão, mình gieo khẩu nghiệp thì bị khẩu nghiệp. Không muốn người ta chửi mình thì mình đừng chửi người khác. Còn nếu mình muốn nói người khác thì phải có căn cứ, có bằng chứng đưa ra nhá. Còn nguyên tắc ở đời có một câu tôi tặng cho chị Hằng: mình muốn sống yên thì bản thân mình hãy tạo yên cho người khác. Mình muốn gieo gió cho người khác thì làm sao mình có cuộc sống yên bình được. Cho nên tốt hơn hết, chị là một doanh nhân và là một công dân Việt Nam, chị hãy sống đúng và làm việc đúng với một doanh nhân và là một công dân Việt Nam là được. Còn cái việc mà mọi người ta lên người ta phản biện thì chị Hằng và mọi người cũng hiểu thế này. Thứ nhất, chị ta tạo một cái drama nó không logic tí nào cả, nó mâu thuẫn rất là nhiều vấn đề ở đây, cho nên người ta phải phản biện, đúng chưa ạ? Cái thứ hai, chị ta đã chia sẻ những cái vấn đề mà nó nhạy cảm liên quan đến lãnh đạo trại giam. Cùng với đó là chị ta cũng không hiểu rõ về cái ở trong môi trường cải tạo của phạm nhân. Nếu chị không hiểu tôi sẽ nói cho, đúng không ạ? Đó, căn cứ vào điều 32 tại Bộ luật thi hành án hình sự thì phạm nhân được tạo điều kiện để ra ngoài buồng giam tham gia sản xuất, đúng chưa ạ? Chăn nuôi, trồng trọt. Đó, thì những cái vấn đề đó là thứ nhất là thế nào? Nhằm để phục vụ cho phạm nhân nâng cao đời sống. Thứ hai cũng là để đơn vị trại giam có thêm nguồn kinh phí để tu sửa cơ sở vật chất. Đó, cho nên này, cái gì không hiểu thì đừng có nói, đúng không ạ? Cái việc mà trại giam tổ chức trồng chuối đó cũng là làm kinh tế, trồng rau chăn nuôi đó là làm kinh tế, và làm kinh tế ở đó cũng đều nhập về cho phạm nhân cả, đúng không ạ? Cho nên chị cũng cần phải xem lại. Còn chỉ trách người ta rằng là chị bị 2 cái biên bản, đúng không ạ? Là do là chị không chào cán bộ. Vậy thì tôi nói luôn, trong trại giam theo tôi tìm hiểu được biết thì ở nội quy trại giam nó có gồm 15 điều, đúng không ạ? Và trong đó có một điều, khi phạm nhân gặp cán bộ phải đứng nghiêm, và nếu đội nón đội mũ phải bỏ xuống và đứng nghiêm và chào cán bộ. Đó, đó là nội quy. Và chị bản thân là phạm nhân thì chị không có quyền được đòi hỏi. Chị được ăn, được nói, được ngủ, được nghỉ, được lao động như bao người. Đó chính là quyền lợi của một con người khi đang chấp hành án rồi. Cho nên là khi mà chị muốn nói điều gì thì chị cần phải hiểu biết một chút về luật, về các cái quy định của pháp luật. Chứ còn chị không hiểu mà bây giờ chị lên chị nói tùm lum như vậy, chị phỉ báng đến lãnh đạo trại giam, rồi là có chiều hướng tiêu cực. Bây giờ chị lợi dụng vào đó, chị để bảo là chị đấu tranh cho 5.000 phạm nhân ở trong đó, người ta đau khổ, mà chị nhìn người ta là chị phải phát khóc ấy. Trời ơi chị ơi, có bao giờ nước mắt cá sấu không chị? Tôi hỏi thật, có bao giờ nước mắt cá sấu hay không? Đó, đúng không ạ? Cho nên cần phải làm rõ về hành vi phát ngôn của chị mới đúng. Chứ còn chị kiện ai? Có ai chửi chị đâu, mà người ta chỉ phản biện theo cái hiểu biết của người ta. Còn chị tạo lên một cái drama, và cuối cùng chị gom một mẻ lớn. Gom cái gì đâu ạ?
hay là chị gom một mẻ là tức tiền gửi xe với lại tiền dịch vụ ở Đại Nam, đúng không? Hàng biển người đổ xô về đó, thì Đại Nam nhà chị đang gom một mẻ lớn đấy. Thế còn tại buổi hôm 20 tháng 10 chị có hốt cái gì đâu, chị có đánh phát nào đâu, đánh không được luôn. Tôi thấy chị không đánh trượt mà chị toàn đánh sai thôi. Đó, ban đầu là ý đồ chị khác, nhưng khi mà phản ứng của xã hội, của cộng đồng, thì bắt đầu chị lại quay sang một cái chủ đề khác. Mà cái chủ đề đó chị nói cuối cùng bọn tôi nghe nó cũng chả đâu vào đâu cả. Đó, cơm ăn hoài thì nó cũng chán. Chị cho chúng tôi ăn một bữa ăn no nê quá, mà bây giờ chị cứ thuật đi thuật lại chúng tôi cũng chả thèm ăn nữa. Chị hiểu không ạ? Cho nên chị đừng tạo drama. Chị có thể tạo được, cái đó là quyền của chị. Nhưng tôi xin chị một điều, chị đừng vì cái drama của mình khiến dư luận đồn đoán một nửa sáng nửa tối, mà chị thực hiện vì cái mục đích của mình mà sẵn sàng chà đạp lên danh dự và nhân phẩm của người khác. Cái điều đó là một cái điều tối thiểu của một con người, đúng không ạ? Tại sao mà tôi không hề quý trọng chị? Là vì sao? Tôi chỉ cần nói đến một điều thôi. Ngay như ca sĩ Phi Nhung, tôi không biết ca sĩ Phi Nhung có mâu thuẫn gì với chị. Thế nhưng chị ơi, trên đời này tôi chưa thấy một người nào ác như chị. Người ta chết bục rựa rồi mà chị còn đào mộ người ta lên, chị chửi người ta, chị rủa người ta. Thế cái tâm chị để ở đâu ạ? Chị từng bảo rằng là chị thương dân thì chị yêu đất nước này, chị có tâm, chị đang đi làm từ thiện. Vậy thì cái tâm chị đang để ở đâu ạ? Chị để ở đâu? Chị nói giúp tôi cái. Chị có trái tim hay không?